Sau kỳ thi đại học, bố mẹ đưa tôi và chị Vãn Vãn đi du lịch tự lái, nhưng chúng tôi gặp tai nạn xe ở khu vực hoang vu. Đành phải đi bộ để tìm kiếm sự giúp đỡ. Tuy nhiên, chị Vãn Vãn và anh học khóa trên đi cùng. Ta lèn lấy hết vật dụng và bỏ trốn trong đêm. Bố mẹ tôi vì vậy mà mất mạng. Tôi may mắn sống sót và đuổi kịp hai người đó, nhưng bị chị Vãn Vãn và anh khóa trên đánh đến mất. Lúc mở mắt ra, tôi nhận ra mình đã quay lại đêm xảy ra tai nạn. Nhìn thấy Vãn Vãn và người bạn đồng hành đang chuẩn bị trốn đi cùng đồ vật dụng. Tôi định nhặt một viên đá làm vũ khí để ngăn cản bọn họ. Nhưng bất ngờ thấy bố mẹ tôi đột nhiên đứng bật dậy trước tôi. Cả hai hét lên. Các người đúng là lũ vô ơn, để lại hết đồ vật. Tôi chợt nhận ra, có lẽ bố mẹ tôi cũng đã tái sinh như tôi. Hãy để lại vật dụng. Khoảnh khắc đó, tôi nhận ra, có lẽ bố mẹ tôi cũng đã tái sinh giống như tôi. Dưới ánh trăng, tôi thấy cặp đôi xấu xa phía trước run bần bật vì sợ hãi. Tay họ